Bạch tuộc là loài động vật biển kỳ diệu, chúng sống ở khắp các đại dương trên thế giới. Cơ thể của chúng mềm mại, không có xương, giúp chúng len lỏi vào những khe hẹp. Chúng có 8 cánh tay mạnh mẽ với đầy những giác hút. Chúng có thể thay đổi màu sắc và bề mặt da rất nhanh, đúng là bậc thầy ngụy trang. Khả năng này giúp chúng trốn kẻ thù và rình bắt con mồi. Bạch tuộc có nhiều đặc điểm đặc biệt, bao gồm khả năng nếm bằng cách chạm. Mỗi cánh tay dường như có suy nghĩ riêng, nhưng tất cả đều phối hợp với nhau. Video này sẽ khám phá khả năng nếm bằng cách chạm của bạch tuộc. Chúng ta sẽ tìm hiểu xem chúng làm điều đó như thế nào và tại sao nó lại quan trọng. Hiểu được kỹ năng này giúp chúng ta biết thêm về sự thích nghi của chúng. Đây là một hành trình vào thế giới cảm giác của chúng. Những cánh tay của bạch tuộc thật sự rất tuyệt vời. Mỗi cánh tay có rất nhiều giác hút, có khi lên đến hàng trăm. Những giác hút này giúp bạch tuộc giữ chặt mọi thứ và chứa đầy các cảm biến đặc biệt. Các cảm biến này phát hiện thông tin về những gì chúng chạm vào, biến cánh tay của chúng thành công cụ đa năng. Các giác hút của chúng có thể tìm thấy hóa chất trên đồ vật, giống như lưỡi của chúng ta nếm thức ăn vậy đó. Các nhà khoa học gọi đây là cảm nhận hóa học. Bạch tuộc có thể dùng tay để khám phá và nếm thử mọi thứ xung quanh trước khi thức ăn chạm đến miệng. Hệ thống cảm giác này cung cấp cho bạch tuộc nhiều dữ liệu, giúp chúng cảm nhận được hình dạng và bề mặt của vật thể. Chúng cũng có thể biết được vật đó được cấu tạo từ chất gì. Khả năng cảm nhận kép này rất hiệu quả và giúp chúng đưa ra quyết định nhanh chóng. Đó là một cách rất thông minh để hiểu thế giới của chúng. Cách nếm bằng xúc giác này rất khác với chúng ta. Kỹ năng nếm này hoạt động ra sao ta? Nó khá là kỳ diệu đó. Các nhà khoa học đã tìm thấy những tế bào đặc biệt trong giác hút của bạch tuộc gọi là thu thế hóa học. Những tế bào này là chìa khóa cho khả năng nếm và nằm ở bề mặt của giác hút. Thu thế hóa học giống như những máy dò hóa chất tí hồn, phản ứng với các phân tử hóa học khác nhau. Khi một cánh tay bạch tuộc chạm vào thứ gì đó, các tế bào này sẽ hoạt động. Các thu thế hóa học sau đó sẽ cảm nhận các hóa chất trên vật đó. Đây là cách chúng nếm đó. Tín hiệu sau đó được gửi đi để xử lý. Có nhiều loại thu thế hóa học khác nhau. Một số phát hiện hóa chất có vị không ngon, trong khi số khác phát hiện hóa chất từ thức ăn ngon. Điều này giúp bạch tuộc chọn bữa ăn một cách khôn ngoan và tránh xa nguy hiểm. Mỗi cánh tay bạch tuộc cũng có trung tâm thần kinh riêng, cho phép cánh tay hoạt động độc lập. Khả năng nếm bằng cách chậm rất quan trọng đối với sự sống còn của bạch tuộc. Nó giúp chúng sống sót trong môi trường của mình, đặc biệt là ở những vùng nước tới hoặc đứt. Kỹ năng này giúp ích rất nhiều khi đi săn. Bạch tuộc có thể cho tay vào một khe nứt hoặc lỗ nhỏ và nếm thử xem có cửa hay cá trồn bên trong không. Điều này rất hữu ích để tìm thức ăn ẩn nấp. Giác quan đặc biệt này cũng giúp chúng nhận biết thức ăn của mình. Chúng có thể biết được thứ gì đó có ăn được không, hay chỉ là một hòn đá hoặc một vỏ sò rỗng. Nó cũng giúp chúng tránh ăn phải những thứ độc hại. Nếm bằng cách chậm không chỉ dùng cho thức ăn đâu, nó còn giúp chúng tìm hiểu về ngôi nhà của mình nữa. Chúng có thể xác định những nơi an toàn để nghỉ ngơi hoặc để trốn, và nhận ra những điểm hoặc lối đi quen thuộc. Điều này giúp chúng xây dựng một bản đồ trong đầu về môi trường sống. Mình cùng xem vài ví dụ rõ ràng nha. Một con bạch tuộc đang di chuyển trên rắn san hô, vươn tay vào các lỗ nhỏ. Các giác hút chạm vào bề mặt bên trong và nó biết được liệu có con tôm nào ở đó không. Sau đó nó có thể quyết định bắt con tôm đó hoặc rút lui nếu phát hiện ra một con lươn biển nguy hiểm. Đôi khi, bạch tuộc tìm thấy những thứ mới lạ và dùng tay để nếm thử những thứ này một cách cẩn thận. Điều này giúp chúng học hỏi và thích nghi. Các nhà khoa học đã quan sát bạch tuộc trong phòng thí nghiệm, cho chúng chạm vào nhiều vật khác nhau. Bạch tuộc có thể nhanh chóng phân biệt các vật bằng tín hiệu hóa học từ giác hút của chúng. Chúng có thể đẩy những vật có vị không ngon ra xa hoặc tóm lấy những vật có vị giống thức ăn. Một con bạch tuộc tìm thấy một con nghêu và dùng những cánh tay mạnh mẽ của mình để giữ chặt con nghêu. Các giác hút của nó bám chặt vào vợ trong khi nếm thử vợ để tìm hiểu về con nghêu bên trong. Thông tin này giúp nó mở con nghêu một cách hiệu quả hoặc quyết định tìm một bữa ăn dễ xơi hơn. Nhiều loài động vật có thể nếm được mọi thứ. Con người dùng lưỡi để nếm, còn côn trùng như bướm thì có cảm biến vị giác ở chân. Cá trê có nữ vị giác trên khắp da, đặc biệt là ở râu của chúng. Chúng có thể nếm các hóa chất trong nước, giúp chúng tìm thức ăn ở những dòng sông Đức Ngầu. Nhưng hệ thống của bạch tuộc thì rất đặc biệt. Mỗi giác hút kết hợp cả xúc giác và vị giác. Và sự tích hợp này rất là tân tiến. Mỗi cánh tay có thể xử lý thông tin tại chỗ, tạo nên một dạng trí thông minh phân tán. Cách nếm của chúng rất chủ động và trực tiếp. Chúng vươn ra để nếm, chứ không chỉ cho hóa chất trôi qua. Gặp 2C.
Các động vật khác có khả năng cảm nhận hóa học trên da hoặc các bộ phận như râu, anten. Nhưng bạch tuộc sử dụng nó với kỹ năng và sự khéo léo tuyệt vời. Sự kết hợp giữa khả năng điều khiển và cảm nhận hóa chất đồng thời này khiến chúng trở thành những nhà thám hiểm cực kỳ hiệu quả. Những cánh tay biết nếm của bạch tuộc thật kỳ diệu, nhưng đó chỉ là một trong những điều kỳ diệu của đại dương thôi. Đại dương thì bao la và sâu thẳm, bao phủ hầu hết hành tinh của chúng ta. Nơi đây đầy ắp những sinh vật đáng kinh ngạc và vẫn còn ẩn chứa nhiều bí mật. Các nhà khoa học luôn tìm thấy những điều mới mẻ, và mỗi lần xuống biển đều có thể khám phá ra điều gì đó mới. Các sinh vật ở biển sâu sống ở những nơi khắc nghiệt với áp suất cao, bóng tối và giá lạnh. Chúng có những sự thích nghi đặc biệt để tồn tại, như khả năng phát quang sinh học chẳng hạn. Tìm hiểu về sinh vật biển rất quan trọng vì đại dương của chúng ta thiết yếu đối với trái đất. Đại dương giúp điều hòa khí hậu, tạo ra phần lớn oxy chúng ta hít thở và cung cấp thức ăn cho rất nhiều người. Chúng ta càng hiểu biết nhiều, chúng ta càng có thể bảo vệ đại dương tốt hơn. Việc nghiên cứu bạch tuộc và các động vật biển khác vẫn tiếp diễn, mang đến những câu hỏi và khám phá mới. Sự đa dạng sinh học thật đáng kinh ngạc, và hành trình tìm hiểu đại dương của chúng ta vẫn chưa kết thúc đâu. Còn rất nhiều bí ẩn nữa đang cho được giải đáp, và đại dương đang mời gọi chúng ta khám phá.